khám phá 10 cách diện váy liền để tôn lên vẻ đẹp tinh tế và thanh lịch của bạn vào mùa thu. Một chiếc váy liền dáng cơ bản chiết eo nhẹ, không tay, mic cùng với sơ mi cổ nơ là bộ cánh hoàn hảo mà nàng công sở có thể diện đến sở làm. Với bộ cánh này, bạn chú ý chỉ mix trang phục 2-3 tông màu để đảm bảo nét thanh lịch chỉn chu. Hoàn thiện set đồ với giày cao gót mũi nhọn và túi sách là nhỏ xinh, bạn đã có một set đồ ưng mắt với những cô nàng có vóc dáng thấp bé thì bạn nên chọn những mẫu váy dáng dài, họa tiết kẻ sọc dọc. Chi tiết này sẽ giúp bạn trông cao giáo hơn đáng kể. Cô nàng này chọn diện váy dáng dài, mix cùng với giày mũi nhọn và túi đeo vai nhỏ nhắn. Nếu muốn ghi điểm với phong cách retro, bạn có thể tìm đến những mẫu váy họa tiết chấm bi giống như cô nàng này. Xét đồ của cô chỉ mang hai màu tông đen trắng kinh điển nên có thể diện đi làm hay đi chơi cũng đều hợp cả. Với những mẫu váy trơn màu tối giản thì bạn nên chọn váy có chi tiết chiết eo để vóc dáng trông thon thả hơn. Năm nay xu hướng quiet luxury cùng với những mẫu váy trơn màu đang được nhiều người yêu thích, do đó nên là bạn đừng quên bổ sung một chiếc váy trơn cho tủ đồ trong mùa thu này. Váy liền denim cũng là một item đáng diện trong mùa thu, kiểu váy này vừa giữ ấm lại vừa tạo cảm giác năng động trẻ trung cho chủ nhân. Cho những ngày thời tiết xe lạnh, một chiếc váy len sẽ là gợi ý hoàn hảo cho nàng công sở. Tuy nhiên bạn nên lưu ý chọn váy có độ ôm vừa phải để tránh gợi cảm quá đà khi đến nơi làm. Bạn cũng có thể tận dụng những mẫu váy liền mùa hè để diện trong mùa thu giống như cô nàng này. Câu diện váy liền dáng dày mít cùng véo khoác dáng ngắn là đã có một set đồ tôn dáng và ưng mắt. Hoặc là bạn cũng có thể mix váy liền mùa hè với một chiếc cardigan mỏng giống như cô nàng này. Một chiếc váy hoa dáng ngắn mix cùng với cardigan và bớt cao cổ, ba lô đeo vai đã mang đến cho cô nàng hình ảnh năng động trẻ trung. Những cô nàng nữ tính điệu đà có thể tham khảo ngay mẫu váy liền dáng ngắn có các chi tiết xếp tầng bồng bềnh nữ tính để diện trong mùa thu này.